et ce mari d'ami, son jubilé de 25 ans.
du premier livre des rois. En ces jours-là, le prophète Élie, fuyant l'hostilité de la reine Jézabel, marcha toute une journée dans le désert. Il va s'asseoir à l'ombre d'un buisson et demanda la mort en disant : « Maintenant, Seigneur, c'en est trop. Reprends ma vie. Je ne vaux pas mieux que mes pères. » Puis il s'étendit sous le buisson et s'endormit. Mais voici qu'un ange le toucha et lui dit : « Lève-toi et mange. » Il regarda, et il y avait près de sa tête une galette cuite sur des pierres brûlantes et une cruche d'eau. Il mangea, il but, et se rendormit. Une seconde fois, l'ange du Seigneur le toucha et lui dit : « Lève-toi et mange, car il est long le chemin qui te reste. » Élie se leva, mangea et but. Puis, fortifié par cette nourriture, il marcha 40 jours et 40 nuits jusqu'à Horeb, la montagne de Dieu. Parole du Seigneur. Soyez entre vous pleins de générosité et de tendresse. Pardonnez-vous les uns aux autres, comme Dieu vous a pardonné dans le Christ. Oui, cherchez
à imiter Dieu, puisque vous êtes ses enfants bien-aimés. Vivez dans l'amour, comme le Christ nous a aimés et s'est livré lui-même pour nous, s'offrant en sacrifice à Dieu comme un parfum d'agréable odeur. Parole du Seigneur. Acclamons la parole de Dieu.
qui vous a attiré vers lui, le Christ. Oui, ce même appel, soyons honnêtes, vous a probablement fait dire un jour, bon Seigneur, es-tu sûr de vouloir de moi? Et pourtant, nous sommes ici, preuve vivante que Dieu est tout-puissant et miséricordieux. Oui, tout est grâce pour vous et pour nous. La bonne nouvelle, chers frères et sœurs, c'est que nous sommes ici aujourd'hui parce que le Père attire vers lui. Chers sœurs, c'est lui qui vous a attiré depuis le jour de votre appel jusqu'à aujourd'hui. Et malgré les petites voix intérieures qui murmurent de temps en temps, non pas moi, c'est lui le Christ qui continue à vous donner, à nous donner la grâce de lui répondre chaque jour. Même si parfois nous préférions répondre à notre appel comme celui d'une bonne sieste par exemple. Posons-nous alors cette question fondamentale, mais parfois oubliée au milieu de la vie quotidienne. Qui cherchons-nous en répondant à l'appel du Père? Qui cherchons-nous en venant à cette table eucharistique? Et soyons clairs, qui est ce Christ que nous cherchons? La réponse n'est pas toujours ce que le monde considère comme logique. C'est celle que l'ange avait répondu à Marie-Madeleine quand celle-ci vient au tombeau très tôt le matin de Pâques. Celui que vous cherchez est ressuscité. Il est sur nos chemins, le pain de vie. Le Christ que nous cherchons n'est plus celui du vendredi saint, mais bien celui du matin de Pâques. Le vivant qui non seulement nous accompagne, mais qui nous appelle subtilement ou parfois bruyamment, qu'il est le pain vivant descendu du ciel. Alors si vous pensiez que le pain quotidien, l'expression qui se trouve dans la prière de notre Père, n'était qu'une expression, voilà une surprise. Saint Paul, dans sa sagesse et avec un peu de fermeté, nous rappelle que nous ne vivons pas bien nos vies lorsque nous nous accrochons à l'amertume, la colère ou même à ces éclats de voix. Quand quelqu'un a pris, par exemple, la dernière part du décès commun, pour bien vivre, un chemin nous est proposé. Regardez en profondeur ce pain descendu du ciel. Regardez, oui, mais aussi déguster, savourer et surtout partager. Car ce pain est source de vie, même si parfois, en toute honnêteté, il ne nous rassasie pas autant qu'une bonne baguette bien croustillante à la manière française. Dans la tradition dominicaine, le travail et la méditation vont toujours de pair. C'est comme dire que le beurre et la confiture vont parfaitement ensemble sur une tartine que vous nous proposez le matin. Pour apprécier
théologique, il faut plusieurs regards et plusieurs méditations. Et comme pour une bonne œuvre d'art, il faut plusieurs tentatives pour vraiment apprécier toute sa profondeur et sa beauté. Pour goûter ce pain céleste, nous devons devenir, comme disait le pape Jean-Paul II, devenir des experts en contemplation de l'Eucharistie. Et soyons clairs, chers amis, ce n'est pas une mince affaire. C'est comme pour devenir sommelier, mais pour le pain du ciel. Un vrai travail de pro. Et nous condamnons notre regard à manger les yeux, la beauté de ce pain, pour mieux apprécier la saveur, même si cela signifie parfois se trouver avec les miettes divines, bien sûr. Ce pain, chers frères et sœurs, a le goût de notre expertise à le savourer. Et attention, chacun a sa propre recette secrète. Pour nous, ce pain n'a pas la même saveur selon notre chemin de vie et selon notre état d'âme. Une sœur novice, une sœur professe perpétuelle, une sœur engagée dans l'apostolat, ou encore une sœur retraitée, chacune y trouvera une saveur personnelle et différente. Finalement, chers sœurs, chers frères et sœurs, chaque Eucharistie à laquelle nous participons, chaque prière que nous faisons, doit être une occasion d'approfondir ce mystère, de goûter toujours plus intensément cette nourriture céleste, et tout cela pour que nous soyons toujours plus conformes au Christ et que nous le suivions de tout notre cœur, notre esprit et notre âme. Même si parfois cela signifie face à des défis qui nous laissent un peu sur notre faim. Comme le prophète Élie dans la première lecture, parfois dans notre vie spirituelle, nous sommes confrontés à la fatigue, au découragement. Eh bien, comme Élie, laissons-nous nourrir par le pain venu du ciel. Ne cherchons pas d'autres nourritures, même si celles-ci paraissent séduisantes. Cherchons seulement et uniquement le pain venu du ciel à la table eucharistique. Alors le Seigneur qui a fortifié le prophète Élie nous donnera la force de poursuivre notre vocation. En communion à ce pain, nous sommes entraînés dans l'acte d'offrande du Christ. C'est une offre qu'on ne peut pas refuser, même si elle demande parfois de grands sacrifices. Chers sœurs, plus vous participez pleinement à vos engagements religieux, pauvreté, chasteté et obéissance, plus vous participez à cette offrande au Père pour sa gloire. Pensez-y comme une sorte de formule 3 en 1 spirituelle. Je termine par cette question que le pape Jean-Paul II avait posée dans son exhortation sur l'Eucharistie. Qu'est-ce que Jésus pouvait faire de plus pour nous? Eh bien, rien de plus, l'amour du cœur de Dieu que l'Eucharistie. Pour ce pain de vie
qui nous transforme. Que le peuple de Dieu bénisse notre Seigneur, même si parfois nous pouvons préférer un peu de confiture sur ce pain céleste. Permettez-moi de dire l'homélie en vietnamien. Quý sơ dòng đa bình thân mến, trong thánh lễ tạ ơn mừng kỷ niệm ngày Ca Sơ Khất Dòng, cùng với cộng đoàn, chúng ta tôn vinh Thiên Chúa không chỉ vì lời khấn của Ca Sơ mà còn vì tiếng gọi thiêng liêng của Chúa đã cuốn hút Ca Sơ đến với Ngài. Tin vui vang lên trong bài tin mừng của Thánh Gioan là chúng ta đang ở đây tụ họp quanh vàn thánh này vì Chúa Cha lôi kéo chúng ta đến với Ngài. Quý sơ thân mến, chính Ngài đã lôi kéo Ca Sơ từ ngày Ca Sơ được Ngài gọi cho đến ngày hôm nay. Mặc dù chúng ta đang sống trong một bản tính tội lỗi và một thân xác mỏng giòn, nhưng Ngài luôn ban ơn cho quý sơ cũng như chúng ta để đáp lại mời gọi của Ngài mỗi ngày. Đó là một hồng ân của Thiên Chúa và tất cả là ân sủng của Chúa đối với chúng ta. Vậy chúng ta hãy cứ đặt câu hỏi cơ bản này: chúng ta tìm kiếm ai khi đáp lại mời gọi của Chúa Cha? Chúng ta tìm kiếm ai khi đến với bàn tiệc thánh thể này? Đức Kitô mà chúng ta đang tìm kiếm là ai? Câu trả lời cho những câu hỏi này chắc chắn là phi lý theo tiêu chuẩn của thế gian. Đấng mà các ngươi tìm kiếm đã sống lại. Ngài đang trên con đường của Ca Sơ. Ngài là bánh sự sống. Đức Kitô mà chúng ta đang tìm kiếm không còn là đấng Kitô chịu nạn vào thứ 6 tuần thánh, mà là đấng phục sinh buổi sáng, Chủ nhật phục sinh, đấng sống trong vinh quang của Chúa Cha và trong sự điệp thông của Chúa Thánh Thần. Ngài là bánh hằng sống từ trời xuống. Ai ăn bánh này, theo lời của Thánh Augustino, bài thơ vĩnh cửu của Chúa Cha sẽ trở thành hạt lúa mì được gieo vào lòng đất. Thánh Phaolô nhắc nhở chúng ta rằng chúng ta sống không đúng khi chúng ta nuôi dưỡng bằng sự cay đắng, tức giận, lời nói to tiếng hay xúc phạm và mọi thứ độc ác. Để sống đúng đắn, một con đường được đề nghị cho chúng ta đó là hãy nhìn sâu vào bánh từ trời xuống. Nhìn sâu để nhận ra bánh này là nguồn sự sống, cứu rỗi những ai đến gần nó trong đức tin khỏi sự chết thiêng liêng. Ai ăn bánh này sẽ không chết đời đời. Trong truyền thống của dòng đam mê công việc suy ngẫm và lao động luôn song hành cùng nhau để thấu hiểu một tư tưởng thần học cần phải có nhiều cái nhìn và nhiều cách suy ngẫm khác nhau. Để thưởng thức một tác phẩm nghệ thuật cần phải nhìn đi nhìn lại nhiều lần. Để nếm bánh từ trời xuống, chúng ta phải trở thành chuyên gia trong việc chiêm nghiệm thánh thể. Như lời của Đức Giáo Hoàng Gioan Phaolô đề nghị, chúng ta cần rèn luyện cái nhìn để ăn bằng mắt vẻ đẹp của bánh này và cảm nhận vị ngon ngọt của nó. Hãy ngắm nhìn thật lâu để chiêm nghiệm. Hãy ăn để nếm. Biết rằng chúng ta sẽ không bao giờ hoàn toàn thỏa mãn với những gì chúng ta ăn và thấy. Đức tin của chúng ta càng lớn, chúng ta càng nếm bánh này với sự phong phú hơn mà không bao giờ có thể diễn tả hết mọi sự ngọt ngào của bí tích thánh thể. Chúng ta, những kẻ đã bị đuổi khỏi thiên đường vì một thức ăn, thì nhờ loại thức ăn này mà chúng ta tìm được lại niềm vui của thiên đường. Nếu chúng ta chỉ nhìn thấy trong Chúa Giêsu là con trai của ông Giuse thợ mộc, chúng ta cũng sẽ
giáo dân, mỗi thánh lễ mà chúng ta tham dự, mỗi lời cầu nguyện mà chúng ta dâng lên Chúa là một cơ hội để chúng ta đào sâu mầu nhiệm này, để thưởng thức ngày càng nhiều hơn lương thực thiêng liêng này, để chúng ta ngày càng trở nên giống Đức Kitô theo Ngài với cả trái tim, tâm trí và linh hồn của mình. Khi giữ bánh này, như lời của Đức Giáo hoàng Biển Đức, chúng ta được lôi cuốn vào hành động dâng hiến của Đức Kitô, được cuốn vào đời sống dâng hiến lên Chúa Cha để tôn vinh Ngài. Kính thưa quý sơ đã khấn dòng ngày hôm qua, cũng như tất cả quý sơ và anh chị em. Đối với quý sơ ngày càng tham gia trọn vẹn vào ba lời khấn khó nghèo, khiết tịnh và vâng lời, các sơ càng tham gia vào hành động dâng hiến lên Chúa Cha cách tuyệt hảo để tôn vinh danh Ngài. Con xin kết thúc bằng câu hỏi mà Thánh Giáo hoàng Gioan Phaolô đệ nhị đã đặt ra trong thông điệp về Thánh Thể. Chúa Giêsu còn có thể làm gì hơn cho chúng ta nữa không? Thưa, không gì thể hiện tình yêu của trái tim Thiên Chúa hơn là Thánh Thể. Vì bánh sự sống này, bánh đã biến đổi chúng ta nhờ ân sủng thành hình ảnh của Thiên Chúa. Vậy, hỡi dân, hãy chúc tụng Thiên Chúa của chúng ta, hãy vang lên lời ngợi khen Ngài, vì Ngài làm cho hồn ta sống lại. Hãy đến và xem những kỳ công của Chúa theo lời Thánh Vịnh 65. Amen. Prions le Seigneur.
de nourriture et d'eau, mais aussi de tendresse, de présence, de compréhension, de justice ou de paix. Donne-leur la manne dont ils ont besoin. Prions le Seigneur.
Souviens-toi, Seigneur, de ton Église dépendue à travers le monde. Fais-la remplir dans ta charité. En union avec notre Père, François, notre évêque et tous les évêques. Souviens-toi de Anne et José. Qui ont tous les souvenirs que tu as fait pour eux, puisque tu as été lié à la mort de ton fils, en de participer à sa précieux. Souviens-toi aussi de nos frères et sœurs qui se sont retrouvés dans l'espérance de leur résurrection. Et souviens-toi dans ta miséricorde de tous les défauts, accueille-les dans la lumière de ton visage. Ce que nous avons